Mình tranh thủ dãy cỏ nó sạch sẽ, trồng rau. Không biết bố đã đỡ mệt chưa nhỉ? Bố cũng đi đường xa như vậy và lại còn lo lắng chuyện của anh Long nữa. Có lẽ bố vẫn mệt. Bố ơi, con biết bố cũng đang mệt. Bố uống cốc sữa đi ạ. Được, bố xin đi. Bố cảm ơn con nhé. Anh Sung đâu có? Anh Sung đang làm vườn ở dưới kia bố ạ. Thế anh Sung này không đi làm à? Anh Sung có đi làm, nhưng hôm nay anh cũng chỉ làm nửa ngày thôi ạ. Vậy à? Bố cũng suy nghĩ suốt từ hôm qua tới giờ rồi. Thì bây giờ để cho bố tới nhà Long để bố nói chuyện với Long. Con nghĩ bố không cần phải đến đó đâu ạ. Bởi vì hôm qua anh Sung cũng đã gọi điện cho anh Long, báo với anh ấy rằng bố đang ở nhà con rồi. Nên bố không cần phải tới đó đâu. Chắc anh Long cũng sẽ tự tìm tới đây thôi ạ. Thôi được, con cứ để cho bố tới đây đó đi. Bố tới nhà Long thì bố nói chuyện với Long xong thì bố cũng sẽ về quê con ạ. Nhưng hôm qua bố cũng đã nói là sẽ ở đây cùng với vợ chồng con rồi mà. Sao bố lại đổi ý nhanh như vậy ạ? Bố cũng muốn về quê là để mà đem giấy tờ là Long đã chuyển nhượng lại đất cho bố để cho mẹ con tin là như vậy. Vâng, con nghĩ bố làm như vậy cũng đúng. Bởi vì bây giờ mẹ con về quê, mẹ con cũng không biết được tình hình như thế nào. Bố về đấy nói cho mẹ con biết rõ thì mẹ con cũng sẽ yên tâm ạ. Mà đợt này bố đem giấy tờ về cho mẹ con thì chắc chắn là mẹ con sẽ rất vui. Vâng, con cũng chỉ hy vọng là như vậy thôi ạ. Bố cứ uống hết cốc sữa này đi ạ. Sau đó bố tới nhà anh Long. Tại trời, hôm nay cũng nắng bố ạ. Con nghĩ rằng mẹ con chắc cũng rất lo lắng cho bố đấy. Nhưng tại việc làm của bố khiến cho mẹ con cũng rất giận bố. Nên mẹ con mới không nói ra thôi ạ. Biết bố biết là bố sai rồi, mẹ con mới giận bố như vậy. Lần này bố về nhớ nói nhẹ nhàng để mẹ con hiểu thì mẹ con cũng sẽ hết giận bố thôi ạ. Thôi bây giờ con cứ đi làm việc của con đi, bố cũng tới nhà Long một lát rồi. Vâng. Bác ơi, Đúng rồi. bác tỉnh rồi sao? Bác tỉnh rồi, tuyên nó cũng vừa pha cho bác cốc sữa thì cũng đỡ rồi. Thế mà cháu đang làm gì đấy? Cháu đang dọn dẹp phía dưới vườn để mà cho nó sạch sẽ để còn trồng rau ạ. Vậy à? Thế bây giờ thì bác cũng đã đỡ mệt rồi thì bác cũng đến nhà Long một lát. Tối hôm qua thì cháu cũng đã gọi điện cho Long rồi, đoạn lát nữa thì Long cũng tới đây ạ. Bây giờ tôi cũng tới nhà Long thì có một chút việc, cậu cứ làm việc của cậu đi. Vâng ạ, thế bác đi ạ. Vâng. Bố đến nhà anh Long rồi ạ anh? Anh thấy bố nói rằng là bố đến nhà Long có chút việc đấy. Anh dọn vườn tới đâu rồi ạ? Anh cũng làm được một nửa rồi. Thế thôi anh cứ để đó đi, lát nữa em sẽ xuống dọn nốt.
Bây giờ anh cứ đi chợ mua thức ăn giúp em đi ạ. Thế cũng được. Để em còn lấy tiền đưa cho anh. Thôi đây anh có tiền đây rồi. Vâng. Để anh đi đi. Thế để anh đi cho sớm nhé. Vâng. Ở dưới này, lát nữa anh đi chợ về rồi thì anh sẽ dạy em đi xe máy. Vâng ạ. Bởi vì đi chợ từ đây đi ra chợ cũng rất xa ấy. Nếu mà em không biết đi thì em đi bộ ra đấy cũng rất là lâu. Vâng. Để em sẽ thử anh ạ. Anh đi đây. Mình cũng phải xuống dọn vườn cho xong đã. Mình làm sạch chỗ cỏ vườn này, sau đó mình sẽ sang bên nhà anh Long để xem tình hình bố sang đó gặp anh ấy như thế nào rồi.
Anh Sung nói với mình là bố mình đã ở nhà Duyên. Lát nữa có khi là mình sẽ tới đó để gặp bố. Nhưng nếu mình tới đó gặp bố, liệu bố có nói mình không nhỉ? Và còn cả Duyên nữa. Dù sao đây cũng là do mình gây ra. Bây giờ mình phải tới đó để xin lỗi tất cả mọi người. Rồi mình sẽ đến chính quyền địa phương để mình thú nhận những hành vi sai trái của mình đã làm. Thôi, bây giờ mình phải tới nhà Duyên cho sớm. Lỡ cô ấy lại đi thu hoạch mất nữa. Không biết bố lại tới đây làm gì nhỉ? Đâu à? Con định đi đâu rồi? Con đang tới nhà Duyên để gặp bố và mọi người ạ. Bố tới đây rồi mà. Vâng. Sau những lúc mà khó khăn vất vả mà con lại không nói với bố sớm để bố giải quyết giúp con. Vâng, con cũng không có công việc ổn định nên con cũng không muốn làm gánh nặng cho ai bố ạ. Con cũng xin lỗi bố, thời gian vừa qua con cũng đã nặng lời với bố ạ. Bố cũng đã nói với con rồi, những lúc mà khó khăn vất vả thì con cũng phải nói cho mọi người biết để mà cùng nhau chia sẻ. Chứ con lại cứ để trong lòng như vậy thì làm sao mà ai biết được. Vâng, con cũng biết là như vậy. Nhưng con nói ra thì lại khiến cho bố suy nghĩ về con nữa ạ. Bố ơi, anh Sung đã đưa giấy tờ quyền sử dụng đất cho bố chưa ạ? Sung cũng đưa cho bố rồi. Vâng, con và anh Sung cũng đã về quê bố và chuyển nhượng lại hết giấy tờ cho bố rồi. Nhưng về đến đây thì không thấy bố ạ. Hôm trước bố đợi con ở nhà để mà bố con về quê, nhưng mà bố không thấy con nên bố cũng muốn tới nhà Duyên để mà tìm con xem có ở đó không, nhưng mà cũng không có. Khi bố về nhà thì đồ đạc và không thấy con đâu nữa thì bố cũng vội vàng để mà về quê để sợ con về đó để con bán đất của bố mất. Vâng, con cũng từ nhà Duyên về con cũng không gặp bố ạ. Nên con và anh Sung cũng đi rồi. Con cũng gọi điện cho Duyên và bảo với Duyên là nhắn với bố là con đi trước ạ. Vậy à? Mà hôm đó thì bố cũng ra đến cổng này thì cũng gặp nhà hàng xóm họ nhờ bố khiêng mấy cái gỗ lên xe nên là con không gặp bố là đúng không? Vậy à bố? Thật ra hôm trước thì con cũng không có tiền về quê và bố cũng vậy. Nên con mới vòng vo như vậy. Con biết là bố cũng rất là buồn. Cũng không sao đâu con ạ. Bố cũng đã nói với con rồi. Có cái gì thì con cũng phải nên nói với bố. Chứ con cứ để bụng vào suy nghĩ làm một mình con như vậy thì cũng không được đâu. Vâng. Bố ơi, cho con xin lỗi bố ạ. Còn bây giờ con phải tới cơ quan cảnh sát để con thú nhận những hành vi mà con đã làm với tất cả mọi người ạ. Cũng không sao đâu con ạ. Bố cũng đã tha thứ cho con hết cả rồi. Con cũng phải đến cảnh sát nữa. Mà cái việc sai trái này cũng do bố gây lên mà. Bố đừng con nói như vậy ạ. Vâng không ạ. Lỗi này là cũng là do bố chứ không phải do con. Bố cũng nghĩ rằng là con cũng chưa có việc làm ổn định, cho nên bố cũng là vội vàng để mà trao lại cái quyền sử dụng đất cho con, để mà sau này bố và mẹ cũng trông cậy vào con lúc tuổi về già, nên mới giao trách nhiệm cho con như vậy. Bố đừng có suy nghĩ như vậy ạ. Đừng nói như vậy. Hôm trước thì Sung cũng đã đến đây và con cũng mới lâm sự với Sung rồi. Sung cũng về nói chuyện với Duyên, thì Duyên cũng đã nói với bố hết rồi. Con mà làm việc gì thì con cũng phải nói chuyện với bố chứ. Một mình con làm như thế nó không tự chủ được đâu. Vâng, đây cũng là chuyện riêng tư của con mà anh Sung lại nói cho mình. Duyên. Long. Chuyện của bố và anh Long thế nào rồi ạ? Con thấy bố đi tới đây cũng khá lâu rồi, chưa thấy bố quay về nên con mới phải sang đây ạ. Long thì cũng đã xin lỗi bố rồi. Bố cũng bỏ qua cho Long, tha thứ hết cho Long. Nhưng mà Long cũng lại nói với bố là việc làm của Long thì bây giờ Long cũng đến trình báo cơ quan cảnh sát để mà nhận hết trách nhiệm về những việc làm của mình vừa rồi. Đúng rồi Duyên ạ. Tôi cũng đã xin lỗi bố, nhưng tôi cũng phải có trách nhiệm
về những hành vi làm sai trái của tôi, nên tôi mới đi đến cơ quan cảnh sát để tôi trình báo và tôi chịu hình phạt trước pháp luật. Tôi nghĩ anh làm như vậy cũng đúng đấy. Thưa ông ạ, tất cả những việc làm của con sai trái đối với bố và cả gia đình nhà mình ấy, thì bố cũng không chỉ cứu con nữa. Con không phải đến sở cảnh sát làm gì cả. Không được đâu bố ạ, bây giờ chỉ còn cách đó thì con mới làm cho mọi người tin tưởng vào con nữa ạ. Bố cứ để anh Long tới gặp cảnh sát đi ạ. Con nghĩ rằng những việc làm sai trái của anh ấy cũng cần phải có sự trừng phạt từ phía cảnh sát ạ. Thôi rồi ạ. Việc làm của Long thì cũng là do bố mà ra thôi. Cho nên là Long cũng không phải đến cảnh sát làm gì đâu. Bố đừng nói như vậy. Anh ấy làm sai thì anh cũng phải chịu trách nhiệm. Con nghĩ rằng anh ấy cũng phải tới đó rồi nhận hình phạt của mình thì anh ấy mới biết được mức độ nghiêm trọng của sự việc ạ. Duyên nói đúng đấy bố ạ. Việc này là con gây ra thì con phải chịu trách nhiệm trước pháp luật ạ. Thôi con ạ, con không phải tới cảnh sát làm gì cả. Việc này là bố cũng không truy cứu con nữa, thì con không phải đi đâu cả. Nếu bố đã nói như vậy thì tôi nghĩ rằng anh không tới gặp cảnh sát cũng được. Nhưng tôi cũng chỉ muốn nói với anh một điều cuối cùng. Đó là thật sự nếu như anh đã thay đổi và anh muốn thay đổi thì anh cũng phải thay đổi từ trong chính con người của anh. Chứ không phải là anh tới gặp cảnh sát rồi chịu án phạt. Anh quay lại vẫn trở lại như đâu vào đấy thì tôi nghĩ rằng anh cũng không cần phải tới đó đâu. Quan trọng là từ phía anh thôi. Bố ơi, bây giờ cũng không có việc gì nữa. Con cũng xin phép phải đi về đây. Thế con đi về trước. Bố ở đây nói chuyện với Long một lát. Vâng ạ. Tôi về đây. Long ạ, thế con cũng nghe Duyên nó nói với con rồi đấy. Con bây giờ con muốn thay đổi thì con cũng phải chịu khó mà lao động, mà học hỏi, biết nghe lời của những người ta đã nói với con những điều hay, điều tốt. Thì bây giờ con bỏ những cái suy nghĩ như trước đây đi, mà con cũng đừng có cái suy nghĩ mà hại người khác như trước con hại bố ấy. Vâng, con cảm ơn bố ạ. Đã tha thứ cho con nhiều lần và còn cho con lời khuyên nữa ạ. Hôm nay xong việc rồi thì bố cũng về quê. Con ở lại đây thì cứ cố gắng thu xếp nhà cửa mà đi làm. Hay là bố cho con về cùng bố được không ạ? Không được đâu con ạ. Bây giờ bà ấy cũng đang giận bố, mà lại thấy con về cùng với bố thì cũng lại gây thêm căng thẳng. Vâng, vậy thôi thì bố về quê, bố về cẩn thận ạ. Giấy tờ thì con cũng đã về quê và chịu nhượng hết lại cho bố rồi ạ. Bố hãy đưa con về cùng bố. Con nghĩ là mẹ con cũng sẽ không trách móc và tức giận về bố nữa ạ. Không được đâu con ạ. Bố cũng đã quyết định rồi. Con cứ ở đây mà cứ là cái cuộc sống của con đi. Con ở đây một mình thì con cũng cảm thấy rất buồn và chán, nên bố hãy suy nghĩ lại cho con về đó đi ạ. Cũng không được đâu con ạ. Bây giờ con về đó thì cũng không giải quyết được việc gì cả, mà cũng lại gây đến mọi chuyện nó sẽ rắc rối. Nếu bố không cho con về quê thì cũng được ạ. Khi nào bố về nhà Duyên, bố nói giúp con, bảo là cho con đi thu hoạch cùng Duyên có được không ạ? Thôi Long ạ, bố nói với con là mọi công việc của con ấy, thì con cũng phải tự sắp xếp, tự vận động lên mà làm, chứ đừng có phụ thuộc vào người khác. Con cũng biết là như vậy, nhưng con cũng chưa có một công việc ổn định để làm bố ạ. Con muốn đi thu hoạch của Duyên để con có tiền để trang trải cuộc sống ạ. Nhưng mà trong cái việc đi thu hoạch ấy, thì con cũng phải học hỏi dần dần, chứ không phải là một lúc mà con làm được ngay, nên con cố gắng. Thôi mà còn tất cả mọi công việc hàng ngày của con ấy, thì con cũng phải cố gắng mà vận động lên để mà làm, chứ cũng không ỷ vào người khác được đâu. Còn việc mà con bảo với bố rằng về nói với Duyên thì lát nữa bố về bố cũng sẽ nói với Duyên. Còn đồng ý hay không thì là cũng là do ở Duyên thôi. Vâng bố ạ. Bây giờ thì bố cũng phải đi về. Còn ở lại thì con cũng cố gắng mà lo đến cuộc sống của con. Và con cũng phải tự chủ trong bản thân của con. Bây giờ là bố về. Vâng, con cảm ơn bố ạ. Bố đợi con một lát để con lấy cho bố con bố ạ.
Trời nắng như này, mình thấy khát nước quá. Mình phải vào uống nước đã. Không biết giờ này nhà anh Trung có ai ở nhà không nhỉ? Thôi thì mình cứ vào xem sao. May quá, cửa mở ở đây rồi. Không biết có ai ở nhà không nhỉ? Có ai ở nhà không vậy? Ai đây? Cán bộ đến rồi ạ? Đây là cán bộ, mà cán bộ ở trong nhà. Cô, cho hỏi anh Sung có nhà không? Anh Sung cũng mới đi chợ rồi cán bộ ạ. Tôi mời cán bộ ngồi đây uống nước. Cán bộ gặp anh Sung có chuyện gì vậy ạ? Hôm trước anh Sung có đến cơ quan chúng tôi để trình báo sự việc về việc anh Long có đến gia đình làm phiền đúng không em? Đúng vậy cán bộ ạ. Mà anh Sung tới đó trình báo với cán bộ ạ? Đúng rồi. Tôi mời cô uống nước. Vâng ạ. Cô có thể cung cấp cho tôi thông tin chi tiết về Long được không? Dạ được, thưa cán bộ ạ. Được rồi, cô có thể cung cấp cho tôi thêm thông tin về Long được không? Dạ thưa cán bộ, chuyện là anh Long cũng thường xuyên tới đây để làm phiền gia đình tôi. Anh ấy cũng muốn là đi thu hoạch cùng với tôi nhưng tôi không đồng ý. Anh ấy cũng ra điều kiện với tôi cán bộ ạ. Ra điều kiện gì với cô vậy? Dạ thưa cán bộ, thực ra anh Long và bố tôi cũng có chút liên quan với nhau về chuyện đất đai. Nên bây giờ bố tôi chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho anh ấy rồi. Anh ấy ra điều kiện với tôi là cho anh ấy đi thu hoạch cùng. Nếu không cho anh ấy đi cùng thì anh ấy sẽ dọa bán miếng đất của bố tôi ạ. Vậy à, cô nói tiếp đi. Dạ thưa cán bộ, tôi cũng không đồng ý cho anh Long đi thu hoạch cùng với tôi. Bởi vì việc đi thu hoạch và đi chợ tôi cũng đã dạy anh ấy rồi. Nhưng do anh ấy không muốn đi, anh ấy cũng còn mang phế liệu tới và bắt tôi thu mua với giá cao đấy cán bộ ạ. Tại sao Long lại làm như vậy nhỉ? Việc làm của cậu ấy là đang bắt ép cô làm theo yêu cầu của cậu ấy, là đang trái với pháp luật ấy. Vâng, tôi cũng nghĩ như vậy đấy thưa cán bộ ạ. Hãy cung cấp cho tôi biết thêm chi tiết lai lịch của cậu Long được không? Dạ thưa cán bộ, thực ra tôi cũng không biết nhiều về anh ấy đâu ạ. Tôi cũng chỉ tình cờ quen và gặp anh ấy trong một lần anh ấy bị tai nạn trong quá trình đi thu nhặt phế liệu. Nên tôi cũng đã giúp đỡ anh ấy, nên chúng tôi mới quen biết nhau thôi ạ. Và chúng tôi cũng trở thành bạn bè với nhau. Anh ấy cũng trở thành con trai nuôi của bố tôi ạ. Cô nói tiếp đi. Dạ thưa cán bộ, bố tôi cũng rất tin tưởng anh Long và mong muốn anh ấy sẽ chăm sóc bố mẹ khi về già. Nên bố tôi cũng đã quyết định trao quyền sử dụng đất của bố cho anh ấy. Nhưng bây giờ anh ấy lại nói rằng sẽ bán mảnh đất đó của bố đi, nên bố tôi cũng rất lo lắng ạ. Đấy là lý do mà Long đến đây làm phiền gia đình cô à? Dạ vâng thưa cán bộ ạ. Nhưng cũng may là có anh Sung đã kịp thời giúp đỡ bố tôi, nên anh Long cũng đã đồng ý để chuyển giao lại mảnh đất cho bố tôi rồi ạ. Còn việc anh ấy tới làm phiền gia đình tôi cũng rất mong các cán bộ có thể giúp đỡ và xử lý giúp chúng tôi ạ. Ok, tôi đã tiếp nhận thông tin của cô. Vâng. Cô có thể cho tôi biết hiện tại Long đang ở đâu không? Dạ thưa cán bộ, hiện tại anh Long đang ở trên đất của anh Pao, ở phía bên đồi bên kia ạ. Vậy à, chỗ đó tôi cũng biết rồi. Tôi cảm ơn cô nhiều vì đã cung cấp thông tin cho chúng tôi biết. Vâng ạ.
Tôi cũng chỉ mong các cán bộ xem xét và có cách để xử lý anh Long cho những việc làm của anh ấy thôi ạ. Cô có còn thông tin gì về Long nữa không? Cứ cung cấp cho chúng tôi để chúng tôi còn thu thập chứng cứ để báo cáo lên cấp trên. Dạ thưa cán bộ, thực ra anh Long trước đó cũng đã gây rất nhiều chuyện, nhưng bố tôi cũng đã nể tình và tha thứ cho anh ấy. Nhưng chúng tôi cũng không xem xét chuyện đó đâu ạ. Mà anh Sung cũng về rồi, thưa cán bộ. Rồi, Tôi chào cán bộ. chào anh. Cán bộ tới đây lâu chưa ạ? Tôi cũng đến đây được một lúc rồi. Vâng, bởi vì tôi cũng bận việc để mà đi mua thức ăn ở đây. Tôi mời cán bộ ngồi uống nước ạ. Anh ngồi đây đi, để em đi cất đồ ăn. Tôi mời cán bộ uống nước ạ. Vâng, để mời anh thôi. Vâng. Lúc tôi đến đây cũng không có anh ở nhà. Cũng trao đổi với vợ anh về trường hợp của Long. Vợ anh cũng cung cấp cho tôi thêm thông tin về Long rồi. Vậy ạ. Anh Sung này, lúc anh chưa về tới đây, em cũng đã cung cấp thêm thông tin của anh Long cho cán bộ biết rồi ạ. Như vậy thì cũng được rồi em ạ. Hôm trước anh có đến cơ quan chúng tôi trình báo về trường hợp của cậu Long. Thì do thời gian đấy chúng tôi bận rất nhiều công việc nên không thể đến luôn được. Hôm nay chúng tôi mới có thời gian đến nhà để mà hỏi thêm thông tin. Mong gia đình thông cảm với chúng tôi. Thì, gia đình có còn gì muốn cung cấp cho tôi nữa không? Dạ không thưa cán bộ ạ. Dạ không ạ. Thì tôi cũng xin phép gia đình, tôi đã tiếp nhận hồ sơ. Tôi sẽ xin phép về cơ quan để mà xử lý. Vâng, tôi cảm ơn cán bộ nhiều ạ. Tôi cảm ơn cán bộ ạ. Tôi cũng rất mong là nhận được tin tốt lành từ phía cảnh sát ạ. Cảm ơn gia đình. Chúng tôi sẽ tiếp nhận và sẽ xử lý. Vâng ạ. Tôi chào cán bộ ạ. Thôi, gia đình cứ yên tâm nhé. Chúng tôi đã tiếp nhận thông tin và sẽ xử lý sớm công việc này. Vâng, tôi cảm ơn cán bộ nhiều ạ. Tôi chào cán bộ ạ. Chào cán bộ. Không biết là cảnh sát tới đây có việc gì thì được mình cứ về hỏi Duyên không sao. Bố về rồi ạ? Không à? Vâng, bác ạ. Bác từ Nhà Long về rồi ạ? Vâng. Bố về uống nước. Còn mà bố Bố đâu? Khi nãy về kia thì bố thấy cảnh sát đi từ trong nhà mình đi ra thì họ đến nhà mình có việc gì vậy không? Thật ra hôm trước anh Long mang phế liệu tới đây và ép con mua với giá cao. Con cũng đã nói chuyện cho anh Sung biết và anh Sung cũng có báo cảnh sát nói là anh Long tới làm phiền rồi ạ. Vậy à? Vâng. Nên hôm nay cảnh sát họ mới đến. Vâng ạ. Nên Sung này, khi nãy thì Long cũng đã nói chuyện với tôi. Long cũng đã xin lỗi tôi rồi. Nhưng mà tôi cũng bỏ qua hết cho Long mà tôi cũng không chú ý gì nữa. Nhưng mà Long lại muốn đến gặp cảnh sát để mà thú nhận hết những hành vi sai trái của nó. Nên tôi bảo là thôi, bố cũng đã tha thứ cho con rồi thì con không phải đến đó làm gì nữa. Mà tôi cũng đã nghe Duyên nói là cậu cũng đi báo cảnh sát về việc của Long là như thế nào. Vâng ạ. Thưa bác, đối với Long và bác thì cháu cũng đã làm lại giấy tờ hồ sơ lại cho bác rồi. Thì chuyện đó thì cháu cũng không liên quan gì nữa. Nhưng Long tới nhà cháu để gây chuyện ở tại gia đình nhà cháu nên cháu không thể bỏ qua chuyện này được đâu ạ. Long thì cũng đã biết lỗi và nó đã xin lỗi bác rồi. Thì bác cũng mong là cháu sẽ bỏ qua cho Long có được không? Chuyện này thì cháu cũng xin lỗi lại bác.
Thì đối với bác có thể bỏ qua dễ dàng cho Long như vậy, còn nhưng đối với cháu thì không ạ. Tại sao cậu lại khó khăn với Long như vậy? Long nó cũng đã biết lỗi rồi, mà Long muốn sửa sai ấy, thì cậu cũng phải nên giúp đỡ Long chứ. Chuyện này thì cháu cũng phải xin lỗi bác. Cháu không thể tha thứ cho cậu ấy được, bởi vì cậu ấy cũng đã đến đây gây rối với gia đình cháu, đặc biệt là Duyên cũng rất nhiều lần rồi. Cháu cũng đã nhắc nhở và cảnh cáo cậu ấy rồi, nhưng mà cậu ấy vẫn không nghe. Lần này cháu mới đưa ra quyết định là báo cáo đến chính quyền địa phương để báo cho họ kịp thời giải quyết cho gia đình cháu ạ. Con thấy anh Sông nói cũng đúng đấy bố ạ. Anh Long cũng cần phải tới gặp cảnh sát để họ còn răn đe và có cách xử lý ạ. Chứ anh ấy cứ chỉ hứa với bố không mà vẫn chưa thực hiện được. Bố cũng đừng vội tin ạ. Nhưng con nói như vậy liệu có khắt khe với Long quá không? Con nghĩ rằng không đâu ạ. Theo cháu ấy, nếu bác mà cứ dễ dàng bỏ qua cho Long như vậy thì cậu ấy cũng sớm muộn gì cũng lại làm hại với bác thôi. Nên là chuyện này không thể bỏ qua được đâu bác ạ. Mà cái lỗi vừa rồi thì cũng là do tôi cũng đã vội vàng và tin tưởng vào Long quá nên tôi mới làm như vậy rồi. Nhưng anh Long cũng không được phép làm như vậy với bố đâu ạ. Bố cứ dễ dàng tha thứ cho anh ấy như vậy, anh ấy vẫn tiếp tục tái phạm. Như bố cũng đã thấy rồi, anh Long cũng đã rất nhiều lần sai phạm rồi, nhưng người bỏ qua cho anh ấy vẫn lại là bố thôi ạ. Mà chính là Long cũng chưa có việc làm ổn định nên Long mới làm như vậy thôi con. Đó cũng chỉ là một cái cớ thôi bố ạ. Thôi em ạ, bây giờ thì bác cũng đã đưa ra quyết định là vẫn không đã tha thứ cho Long thì thôi. Còn chuyện của vợ chồng mình thì anh vẫn cứ tố cáo Long bình thường đấy. Vâng, bây giờ em cũng nghe theo anh thôi, mọi chuyện cũng tùy thuộc vào anh quyết định ạ. Do Long gây ra ấy thì cậu ấy phải chịu trách nhiệm thôi em ạ. Thôi, Trung ạ, nếu như mà cháu đã quyết định như vậy rồi thì bác cũng không nói gì nữa cả. Bây giờ thì bác cũng xin phép bác về quê. Thôi, bác cứ ở đây chơi với vợ chồng cháu ít ngày nữa à? Thôi bác không ở được đâu. Bố Bác ơi, cũng đã nói với Duyên rồi. bây giờ anh Sông cũng đã mua đồ ăn về đây rồi, để vợ chồng con nấu cơm, bố ăn cùng với chúng con cho vui, sau đó bố về cũng được ạ. Thôi bố không ở được đâu. Bố về đây. Như này, anh không tha thứ cho Long, muốn báo cảnh sát thì anh thấy bác có vẻ là giận anh đấy. Em cũng nghĩ như vậy, chắc là bố giận anh nên bố mới vội vàng về quê như vậy anh ạ. Thôi được, bây giờ thì Long cũng đã gây ra rồi thì cậu ấy phải hoàn toàn chịu trách nhiệm thôi. Chứ anh không thể bỏ qua được chuyện này đâu. Vâng, em nghĩ rằng bố như vậy nhưng chúng ta cũng vẫn phải thật cứng rắn với anh Long. Chứ bố cứ làm như vậy, anh Long cũng không thể thay đổi được đâu. Được. Đây này, thôi để anh lai bác ra ngoài đường xe nhé. Bố ơi, bố cứ từ từ để anh Sung chở bố ra bắt xe cũng được ạ. Tôi không cần đâu con ạ. Bố đi bộ cũng được mà. Thôi bác cứ để cháu lấy xe này, cháu đưa bác ra ngoài bến xe đi con đỡ vất ạ. Tôi không cần đâu. Tôi về. Bố về nhé. Bố ơi, bố nói với con là bố không có tiền về quê mà. Bây giờ để con đưa cho bố nhé. Rồi đấy, bố cũng quên mất đấy. Đây, em cứ đưa cho bác ấy. Bố cứ cầm tạm số tiền này rồi bắt xe đi về đi ạ. Bố muộn nhé. Bố đi đường cẩn thận nhé. Tiền và đồ đạc bố cũng phải chú ý vào, không kẻ xấu họ lại lấy mất ạ. Mà Duyên này, con cố gắng làm sao mà quên đi Sung, mà Sung bỏ quá cho Long thì Chuyện này con nghĩ con sẽ không làm được đâu. Anh Long anh làm việc sai trái như vậy, anh ấy cũng phải chịu hình phạt trước pháp luật. Bố đừng mềm lòng với anh ấy như vậy, anh ấy sẽ không thể thay đổi được đâu ạ. thôi. Nếu như con nói như vậy thì bố cũng không nói gì nữa, bố về đâu. Vâng, bố đi cẩn thận ạ. Vậy là bố cũng chỉ vì chuyện của anh Long mà giận lây sang cả mình nữa. Nhưng thôi không sao cả. Mình nghĩ rằng từ từ rồi bố cũng sẽ hiểu thôi. Bố em về rồi à? Vâng ạ. Bố cũng đang giận sang cả em rồi anh ạ. Thôi em ạ, dần dần thì bố sẽ hiểu chúng ta thôi. Còn bây giờ thì anh cũng vừa mua thức ăn về đấy, thì chúng ta nấu ăn đi.
anh cấp chứng kiến được.